Xin chào quý vị và các bạn, chúng ta lại gặp nhau trong không gian rất là thân thuộc này. Và Minh Đức hân hạnh được tiếp chuyện với quý vị trong buổi tối ngày hôm nay ở Sài Gòn by Night. Và ngày hôm nay, khách mời của chúng ta là một người mà Minh Đức nghĩ là rất nhiều quý vị, nhất là những khán giả lớn tuổi, yêu Sài Gòn, sống Sài Gòn, muốn được nghe lại những ký ức về Sài Gòn xưa. Chắc chắn rất mong muốn được trò chuyện với chị, một nữ ca sĩ nổi tiếng, có giọng hát rất đặc biệt. Giọng hát cất lên một thôi là thấy cả một trời kỷ niệm, một trời ký ức trở về rồi. Nữ ca sĩ Trang Mỹ Dung. Xin chào chị Trang Mỹ Dung. Trang Mỹ Dung chào Minh Đức và kính chào quý khán giả của chương trình Sài Gòn by Night. Rất nhiều những bài hát của chị đã từng hát từ những thập niên xưa như năm 60, 70. Nó đã thành kỷ niệm của rất nhiều người rồi. Bây giờ nghe những bài hát đó là chúng ta nhớ lại cái giọng hát đấy, cái vóc dáng ấy. Ôi, ngày xưa chị đúng là một nhan sắc. Minh Đức hay tham gia những cái hội nhóm sưu tập băng đĩa xưa, thì họ hay post lên những cái bản thu âm và đặc biệt là những cái hình bìa đĩa nhựa có hình chị Trang Mỹ Dung nhiều lắm, rất là nhiều những cái hình bìa đĩa 45 vòng là đĩa một bài á là có Trang Mỹ Dung. Bao nhiêu năm qua rồi, hơn 50 năm ca hát nhưng mà vẫn là một người phụ nữ rất là mặn mà đang ngồi đây trò chuyện cùng với quý vị. Đấy thì không phải là vì chị em mình mà em dùng lời có cánh để khen chị đâu, thật sự là như thế. Em phải hỏi trước là chị sinh ra là ở đâu ạ? Chị sinh ở Phan Thiết, bây giờ là tỉnh Bình Thuận đấy. Chị sinh năm 1951, đến năm 57 thì theo ba mẹ vào Sài Gòn. Tính đến nay đã là 63 năm chị sống ở Sài Gòn. 63 năm sống Sài Gòn thì coi như là người ta 60 năm cuộc đời, mà chị sống 63 năm là coi như tròn một cái cuộc đời ở Sài Gòn. Và có thể lúc 4-5 tuổi thì vẫn còn rất nhỏ. Chị bắt đầu có những cái cảm nhận về cái đời sống ở Sài Gòn này. Chị thấy nó có cái gì đặc biệt, nó có cái gì hấp dẫn mình để đến bao nhiêu năm nay mình vẫn gắn bó với nó. Ngay từ lúc nhỏ thì Trang Mỹ Dung đã có một ấn tượng về Sài Gòn rồi. Lúc đó Dung nghe nói là Sài Gòn Hòa Ngọt Viễn Đông. Thì đúng thật, Sài Gòn hiền và đẹp. Thì nhà Trang Mỹ Dung á, thì ở gần chợ Phú Nhuận, trên con đường Võ Duy Nguy đó có hàng cây rợp bóng mát. Lúc đó ký ức của Trang Mỹ Dung về Sài Gòn là một cái thành phố thân thiện, dễ thương, là không có đông người và xe cộ như hiện nay. Đúng là rất nhiều người đến giờ vẫn thích cái thời Sài Gòn mà nó vắng. Nó vắng hơn bây giờ. Hôm nay mình đã nghĩ là để có chị Trang Mỹ Dung ở đây ấy, thì sẽ có nhiều những kỷ niệm về Sài Gòn ngày xưa mà có thể là đối với nhiều người trẻ bây giờ nó là cái rất là xa lạ. Đấy thì cái có thể đấy, con ai mà gần chợ thì thường là cảm thấy cái không khí của một cái thành phố nó rõ nhất qua những cái khu chợ như thế. Và nhất là cái kỷ niệm thời ấu thơ. Thì bây giờ chị có còn nhớ nhiều về những cái ngày đấy không? Dung nhớ chứ. Cái lúc nhỏ thì Dung ấn tượng nhất là dịp Tết, thích lắm. Mà thích nhất là những ngày trước Tết. Tại vì nhà Trang Mỹ Dung ở gần chợ đó, thì cứ dịp Tết là có người dân bày những gian hàng ở con đường trước nhà mình đó, bán chợ Tết. Và vui nhất là cái đêm 29 Tết là bán chợ đêm, là bán xuyên suốt luôn một đêm, để cho ngày 30 là người ta nghỉ, chứ không phải như bây giờ mà bán suốt. Thành ra cái đêm 29 Tết rất là vui. Cái lúc gần Tết đó, ba mẹ hay cho đi đường Hoa Nguyễn, gọi là chợ Hoa Nguyễn Huệ. Lúc đó không phải là đường hoa như bây giờ mà là chợ Hoa Nguyễn Huệ đó. Nên là họ trưng hoa cảnh rất là nhiều và cũng bán luôn. Rồi đi chợ Tết Bến Thành rất là vui. Lúc đó thì còn nhỏ nhưng mà cũng nhớ những kỷ niệm là đi chợ đêm thì cái tiếng rao quảng cáo kem đánh răng Hinos, đánh răng kem Bạc Long đó, nó vui tai lắm. Mà chợ đêm rất là vui. Rồi gia đình thì cũng chuẩn bị cây cảnh. Ba Dung thì cũng hay thích đi mua chậu mai về, thì mấy chị em xúm xích lại gắn thiệp lên cây mai. Rồi ba thì bắt đèn lên đó cho nó vui. Cái việc mà mua hoa, trồng hoa đó đã thành một cái nếp nhà của Trang Mỹ Dung từ suốt mấy chục năm nay. Cái Tết đến là cũng trồng hoa, mua mai. Chúng ta thấy là Tết bây giờ thì có thể là nhiều cái nó vẫn giữ được cái nét như ngày xưa, nhưng mà cái không khí nó đã khác rất nhiều. Chị có nhớ là lần đầu tiên chị bắt đầu bước lên sân khấu là khi nào không? Hồi nhỏ đó Trang Mỹ Dung đã sinh hoạt gia đình Phật tử, thì thường hát trong những buổi văn nghệ vào dịp Vu Lan Phật đản, cho nên từ nhỏ đã hát từ nhỏ rồi. Thì đến năm 1967, đài truyền hình Sài Gòn và hãng đĩa Asia Sống Nhạc tổ chức cuộc thi tuyển lựa ca sĩ, và mọi người khuyến khích Trang Mỹ Dung ghi tên danh dự thi. May mắn là được ban giám khảo chọn, được các thầy giới thiệu cho hãng đĩa để mà thu thanh bài hát đầu tiên là bài Hai Mùa Mưa của Mạc Phong Đinh, Mai Thiết Lĩnh. Bài đấy thì quá nổi tiếng danh rồi. Của nhạc sĩ Anh Bằng đó. Trang Mỹ Dung nhớ lần đầu tiên mà thu âm thì vào lúc 24 giờ ngày 9 tháng 8 1967. Tức là chị nhớ rất kỹ từng chi tiết đó đúng không? Và lúc đó là thu ở bến Hàm Tử, địa điểm của hãng đĩa đó. sau này đó là Sài Gòn Audio đấy. Đúng rồi, thu xong rồi trời gần sáng rồi, thì thầy Anh Bằng mới đưa
ba Trang Mỹ Dung và Trang Mỹ Dung đi Sài Gòn dùng điểm tâm. Thì thầy nói rằng hôm nay lần đầu tiên Trang Mỹ Dung thu âm mà rất là đạt. Mình cảm thấy là rất vui và ấm lòng, một kỷ niệm đáng nhớ. Phải đáng nhớ lắm thì chị mới nhớ chính xác cái ngày giờ đi thu mà cách đây đã là 52 năm. Tức là năm 67 là khi đó, theo như chị vừa nói, chị thì năm 61, tức là chị có 16 tuổi thôi. 16 tuổi đó mà ngày đó chị đã được hát một cái bài nặng ký, như cái bài Hai mùa mưa lần trước đó, bài rất là nổi tiếng như thế. Nhưng mà mình cũng tò mò là hồi đấy giọng chị nó đã trầm như thế này chưa ạ? Bây giờ trầm hơn một chút. Tức là ngày đó một cô gái 16 tuổi mà đã có cái giọng nữ trầm kiểu như thế rồi đấy. Thường là cái tuổi đó là giọng nó phải là lảnh lót trong trẻo ấy. Thì Dung cũng không biết, chắc là do cái bản chất của mình, cái giọng như vậy. Trời cho. Đấy thì bình thường ấy, mỗi lần gặp chị Trang Mỹ Dung ấy thì mình cũng hay nói đùa là đây đúng là giọng nữ trầm nhất Việt Nam. Vì giọng chị rất là trầm, và cái trầm đấy nó tạo ra một cái âm sắc rất là đặc biệt. Và từ khi nào thì bắt đầu có cái tên Trang Mỹ Dung xuất hiện ở trên bìa đĩa cũng như ở trên sân khấu ạ? Trang Mỹ Dung tên thật là Trương Thị Mỹ Dung. Thì lúc mà bước chân vào đường nghệ thuật thì cũng định lấy là tên là Mỹ Dung thôi. Nhưng mà đã có một cô ca sĩ tên là Mỹ Dung, thì gia đình mới đổi tên, suy nghĩ là thì họ Trương thì đổi thành Trang Mỹ Dung cũng được. Bây giờ thì chị nhớ rất rõ cái ngày chị đi thu âm cái bài Hai mùa mưa. Vậy chị có nhớ tiếp là ngay sau đó khi cái bài ấy được phát hành ấy, thì cái hiệu ứng của nó ngay lúc đó là như thế nào không? Khi bài hát được thu xong và phát hành rộng rãi trên đài phát thanh thì được khán thính giả là ưu ái đón nhận, là đĩa và bản nhạc là bán rất chạy, đã đưa vào tên của Trang Mỹ Dung đến gần với khán giả từ đó. Ở cái tuổi 16 đấy thì cái cảm giác mà khi mà cái hình ảnh của mình nó xuất hiện trên bìa băng, bìa đĩa này, rồi là trên báo chí, trên hình, lúc đấy chị nhớ cái cảm giác của mình lúc đấy nó như thế nào? Cảm giác là hạnh phúc. Còn hồn nhiên, nhưng mà cũng cảm nhận được là bây giờ mình cũng bắt đầu bước chân vào con đường nghệ thuật rồi, cũng được gặp rất nhiều anh chị em nghệ sĩ. Khi một cô gái 16 tuổi chập chững bước vào nghề thôi mà đã có được một cái bài hát là bây giờ mọi người hay gọi là big hit. Một cái big hit ở đời đầu, bằng chứng là đến bây giờ bao nhiêu năm qua, bài Hai mùa mưa vẫn là một trong những cái bài nổi tiếng và được nhiều người nghe và là nhiều người yêu thích nhất. Tại vì bây giờ cứ mỗi một lần ấy, gặp chị Trang Mỹ Dung ấy thì luôn luôn thấy một cái hình ảnh rất là đáng yêu, đó là một cái vóc dáng thanh mảnh. Đương nhiên thì tuổi tác thì ai cũng sẽ phải đến một ngày nó cũng phải chứng kiến, như là mình thấy ở chị có gì đấy rất là thanh xuân. Chị lúc nào cũng tươi tắn này, dễ thương này, nhỏ nhẹ này, hiền lành này. Mình có cảm tưởng như là mình lúc nào cũng thấy ở chị một cái hình ảnh của một cô nữ sinh. Không có cảm tưởng đây là một người nữ ca sĩ mà đã có cái quãng thời gian đi hát. Nếu mà tính theo cái mốc bài hát chị chắc đến là hơn 50 năm đâu. Đấy, tức là cái đấy không biết người khác thì như thế nào, nhưng với Minh Đức là luôn luôn cảm thấy có một cái gì đấy ở chị, một cái bóng dáng rất là giống một cô nữ sinh ngày nào. Thì bây giờ cái bằng ấy năm đã qua rồi thì có khi nào cái hình ảnh cái cô nữ sinh ngày xưa nó trở lại trong chị, và cái ấn tượng nhất của chị về cái thời đó lúc mình còn là một cô nữ sinh, cái hình ảnh mình đáng nhớ nhất ngày đấy là gì? Trang Mỹ Dung vẫn nhớ cái hình ảnh lúc còn đi học thì Trang Mỹ Dung hàng ngày mặc áo dài trắng hòa mình với các bạn đi đến trường đó. Thì lúc đó cái hình ảnh mà Dung thích nhất là lúc đó có chiếc xe Velosolex đó. Nếu mà khán giả lớn tuổi thì biết, thì lúc đó Dung cũng đi chiếc xe Velosolex đó, và Dung nhìn hình ảnh các thiếu nữ mà mặc áo dài trắng, đội nón lá, chạy cái xe nhìn rất là hay và thanh lịch, nhớ lắm. Bây giờ thì ra đường thì mọi người mang khẩu trang, đội nón bảo hiểm, không còn hình ảnh thơ mộng như ngày xưa. Cái chiếc xe Velosolex đó với lại chiếc nón lá với chiếc áo dài trắng. Đấy, tức là những ký ức nó rất là đẹp. Nhưng mà lúc đấy thì vẫn còn là một cô bé 16 tuổi, lúc đó chị còn đang đi học. Hồn nhiên lắm, còn đang đi học. Đấy, thì lúc đấy thì gia đình đã quản lý cái việc ca hát của chị như thế nào? Ở Sài Gòn thì ba chở, còn đi lưu diễn thì đi theo mẹ. Chung là cũng đi ít thôi, tại vì còn đi học đó. Dung thường đi hát chung với lại chị Giao Linh. Dung có một kỷ niệm với chị là hai chị em đi hát thì có hai bà mẹ đi theo. Thì khi mà hai chị em hát sân khấu thì hai bà mẹ ngồi dưới nói chuyện. Đấy, tức là mọi người nhớ là bây giờ thì hay có những cái đêm nhạc ở phòng trà mà vẫn thường xuyên có chị Trang Mỹ Dung này, chị Giao Linh, có khi là chị Phương Dung. Thế là nhóm những cái nghệ sĩ mà xấp xỉ cái quãng thời gian hoạt động cùng với nhau thời gian đó là thường xuyên, mà quan trọng nhất là đến bây giờ, từng ấy năm mà mọi người vẫn còn hoạt động bền bỉ, vẫn còn đi hát cùng với nhau. Và chắc là nhiều khán giả cũng rất là thú vị khi mà được nghe lại cái tiếng hát của chị Trang Mỹ Dung. Vậy thì ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng thưởng thức lại tiếng hát rất là đặc biệt đấy, một cái giọng hát mà đấy như Minh Đức nói là chỉ cần cất lên thôi là một trời kỷ niệm sẽ trở về. Chúng ta hãy cùng chào đón trở lại đây guitarist Trần Khắc Thanh Nhật để đệm đàn cho chị Trang Mỹ Dung hát
một bài hát có thể nói là kinh điển trong dòng nhạc trữ tình. Bài hát là gắn bó với những năm tháng còn ở lớp nhạc Lê Minh Bằng của chị. Sau đây Trang Mỹ Dung xin tặng Minh Đức và quý khán giả một bài hát mà lúc xưa Trang Mỹ Dung đã thu thanh vào đĩa ASEAN Sống Nhạc. Đó là bài Hồi Tưởng của Dạ Ly Vũ, một bút danh của các thầy Lê Minh Bằng. Đêm trắng đêm trong đèn tôi viết những chuyện xưa bọn mình. Ngày anh với tôi như hình với bóng, kết thân đôi đầu xanh. Đón nhau khi bình minh, gối tay nhau tàn cánh. Nhìn đời bằng ánh mắt ân tình sáng long lanh. Vào đời bằng tiếng hát trung thành, nhớ không anh, nghĩ gì lá xa cành. Thời gian thấm thoát thôi đưa tuổi thơ ấu còn đâu nữa. Mỗi người một phương, xa xôi càng thêm nhớ thương, thương nhớ khôn đường. Giờ còn một bóng với trọn niềm ước mong, biển biệt một bóng đến từng cơn gió đông. Anh nhớ tôi mong khi lá thu vàng bao lần rơi ai biết không. Tôi nhớ anh như người yêu nhớ những buồn vui cuộc đời. Đường ai nấy đi, hai người hai lối, biết thương nhau mà thôi. Ấu thơ đi về đâu để mưa bay mùa ngâu. Lòng mình thì muốn níu ân tình mãi anh ơi, mà đời là suối nước vô tình vẫn êm trôi, tiếc gì cũng qua rồi. Mà đời là suối nước vô tình vẫn êm trôi, tiếc gì cũng qua rồi. Rồi, xin cảm ơn Thanh Nhật rất nhiều và đã cho quý vị được sống lại cái không khí âm nhạc của một thời. Cái tiếng hát ấy với cái âm thanh mộc mạc như thế. Thì nãy giờ chị chia sẻ nhiều về cái quãng thời gian mới vào nghề, là vẫn còn gọi là vì là chị nổi tiếng sớm cho nên là vẫn có cái sự gọi là kèm cặp của ba mẹ, vì còn vừa đi hát vừa đi học. Chị nhớ là khi nào mà chị bắt đầu thực sự là gọi là có thể hoạt động độc lập, mà bắt đầu rời khỏi cái vòng tay bảo bọc đấy không? Không. Tức là đến bây giờ mẹ mất rồi thì ba cũng lớn tuổi thì Dung cũng đi với các em, là lúc nào Dung cũng đi trong gia đình cho nó vui vậy đó. Lúc đó thì không phải là ba mẹ đi theo để mà lúc người ta hay nói có tiếng như là đi giữ con, đó là không phải đâu, mẹ đi thêm cho vui, thành ra Dung luôn luôn là đi. Tức là bao nhiêu năm qua vẫn như thế. Sau này cũng vậy, lúc mà mẹ còn thì mẹ cũng vẫn đi theo. Có thể cái này cũng không biết, là cái hơi tò mò đây. Thế nếu mà một người mà sống với ba mẹ mà gắn bó như thế, thì nếu mà đến lúc mà chị biết yêu thì như thế nào ạ? Khi biết yêu thì cũng làm gia đình luôn đó. Thì cũng bình thường thôi, đi thì mẹ cũng đi theo nữa, mẹ cũng đi theo lo cho Tình Dung luôn, chứ không có gì gọi là xa hết á. Tức là không thay đổi kể cả lúc mà còn độc thân. Có độc thân lúc lập gia đình vẫn gắn bó với mẹ. Tại vì Trang Mỹ Dung lập gia đình một thời gian ngắn thì sau đó thì bạn đời của Dung mất, thì Dung ở vậy đến bây giờ ở chung với gia đình luôn, là Dung không có hình dung mà
khi mình có một gia đình riêng sẽ như thế nào. Vâng. Đến bây giờ Dung vẫn ở với ba của Dung và em gái. Trang với Dung gắn bó với mẹ từ lúc sanh ra cho đến khi mẹ mất, là không khi nào mà Dung xa mẹ gọi là hơn nửa tháng. Vậy đó. Vâng, đúng phải nói là một cái sự gắn bó rất là đặc biệt, có lẽ là hiếm có. Thì có một cái này Minh Đức cũng hơi tò mò. Thỉnh thoảng gặp những ca sĩ cùng thế hệ của chị, mỗi người có những cái lựa chọn khác nhau. Chẳng hạn như ngay trong những cái giai đoạn mà rất là khó khăn thì có nhiều người đã lựa chọn ra đi, và họ nghĩ rằng là ra đi thì có thể thứ nhất là giải quyết được cái chuyện khó khăn, thứ hai là có thể có một cái sự nghiệp ở trời Tây ở bên kia. Và có thể nhiều người cũng đã nhìn thấy cái điều đó và mong một cái lựa chọn đấy, nhưng mà chị thì đã ở lại và cũng xuất hiện rất là ít, trong khi là giọng hát của chị nó vẫn giữ được cái dáng vẻ như ngày nào, nó hầu như không có suy chuyển gì cả, vẫn cái âm trầm đẹp như thế, vẫn cái tình cảm như thế. Có khi nào chị đã nghĩ đến cái chuyện một lựa chọn giống như mọi người thời đó, vì rất nhiều người nghệ sĩ giống chị đã lựa chọn như thế, đó là ra đi. Dung nghĩ là mọi chuyện tùy duyên thôi. Gia đình Dung cũng còn ba mẹ, còn các em rất đông, nhưng Dung không có nghĩ đến cái chuyện đi. Dung nghĩ nếu mà cái gì duyên nó đến thì nó đến thôi. Yeah. Nhưng mà vấn đề là cuối cùng thì cái duyên nó đã giữ chị ở lại với khán giả của chị, để rồi là trong từng ấy năm mọi người vẫn được nghe chị hát, cho dù là có thể ít thì cũng vẫn được nghe. Và cảm thấy được nghe nhiều hơn, nghe dễ dàng hơn. Rất là nhiều, nhất là gần đây chị đã hát trở lại nhiều, chị tham gia nhiều chương trình trên truyền hình hơn, mọi người cũng đã được nghe chị hát hơn. Nhưng mà chậm đến nhất là trong gia đình của chị đi, cái này vui tại vì chị có một gia đình rất là đông đúc, rất là đông vui, là các cháu là con của những người em của chị. Thì các bé, gọi là các cháu chắc là cũng lớn rồi, chắc cũng có nhiều người rất là lớn rồi. Thì mọi người trong nhà ý thức như thế nào về trong nhà có một người cô, một người dì rất là nổi tiếng, có cái giọng hát đặc biệt như thế? Nói chung là gia đình Dung thì các em của Dung đều thích tiếng hát của Dung. Đó là một hạnh phúc. Các cháu nhỏ cũng nghe nữa. Dung kể một câu chuyện vui. Dung có đứa cháu, cái nhà thầy kêu bằng má, tại vì má thân quen đó, làm bằng cô đó, cô. Thì hồi cháu còn nhỏ lắm, mỗi lần mà bên ba mẹ cháu đi làm gửi qua đây nhà Dung coi giùm đó, thì em gái của Dung có hay để mà cái băng nhạc, để cái di động cho nó nghe để nó ngủ á. Thì nó có nghe cái bài 2 chuyến tàu đêm, có câu là áo em màu tím. Nó thích nghe, còn nhỏ mà đã thích nghe cái bài Trang Mỹ Dung hát, và nó chỉ nghe mình Trang Mỹ Dung. Mỗi lần nó nghe nó để con nghe cái bài áo em màu tím. Đấy, thì bé trong nhà đã được nuôi sống nuôi dưỡng bằng cái dòng nhạc đấy, có lẽ chính vì thế là cái niềm hạnh phúc đặc biệt của chị Trang Mỹ Dung. Thế nhưng mà có lẽ là với một khán giả thì họ luôn luôn có cái điều là họ mong muốn cái người nghệ sĩ mình yêu mến được hạnh phúc. Có thể họ hiểu hạnh phúc theo một cái cách khác, đó là có một gia đình đông đúc, con cháu đầy đàn chẳng hạn, đấy là cái hạnh phúc. Thế nhưng mà với chị như bây giờ từng ấy năm đã sống trên đời thì chị nghĩ như thế, theo cách quan điểm của chị đi, như thế nào là một cuộc đời hạnh phúc? Theo Dung, một cuộc đời hạnh phúc là khi mình thấy hạnh phúc. Nhưng đối với Trang Mỹ Dung thì bây giờ một đại gia đình gồm có ba, các em, các cháu, đối với Dung đó là hạnh phúc rồi. Dung sống trong cái tình cảm thân thương của gia đình, đó là một hạnh phúc. Trang Mỹ Dung đã sống ở Sài Gòn 63 năm, thì Sài Gòn cũng như là quê hương thứ hai của Trang Mỹ Dung. Trang Mỹ Dung luôn yêu quý và cảm ơn Sài Gòn, vì Sài Gòn đã cho Trang Mỹ Dung nhiều cái kỷ niệm, những cái sự mến mộ của khán thính giả và sự thành công trên con đường nghệ thuật. Những điều rất là giản dị thôi, nhưng mà đúng là tất cả những điều chị Trang Mỹ Dung đã chia sẻ thì nó đều là từ Sài Gòn ra, từ cái câu chuyện đi thu âm bài hát đầu đời của mình lúc nửa đêm cho đến về sáng, để rồi sau này có cả một sự nghiệp để cùng đi từ cái bài ca đó cho đến những câu chuyện về cuộc đời rất là giản dị. Hôm nay cảm ơn chị Trang Mỹ Dung rất là nhiều đã đến đây với Sài Gòn by Night và chia sẻ cùng với Minh Đức câu chuyện của mình. Hy vọng chúng ta sẽ có dịp được gặp nhau lại trong không gian này để tiếp tục những cái câu chuyện khác nữa, những cái câu chuyện còn chưa được kể. Xin cảm ơn chị và chúc chị lúc nào cũng giữ được niềm vui, nụ cười và giọng hát của mình. Rồi, cảm ơn Minh Đức rất nhiều. Xin kính chào quý vị. Và quý vị thân mến, chúng ta sẽ còn gặp nhau trong những chương trình tiếp theo của Sài Gòn by Night vào lúc 20 giờ mỗi tối thứ 6 hàng tuần. Chương trình được phát trên kênh MCV Media và cổng thông tin Mnet Bus. Minh Đức và danh ca Trang Mỹ Dung xin được chào tạm biệt và hẹn gặp lại.